Là sự chéo ngoe của chiến thuật hay là sự băng hoại của lý trí? Là vọng tưởng ăn tươi nuốt sống người khác hay là sự điên cuồng của kẻ cờ bạc? Là sự bướng bỉnh cốt để sống sót qua ngày hôm nay hay là đức tin hướng về ngày mai? Trận chiến Stalingrad này đã trở thành trận đánh đẫm máu nhất trong lịch sử nhân loại như thế nào? Kỳ này, Beam & Military sẽ giải mã chuyên sâu cho các bạn. Nửa đầu năm 1942, gã GMF Hitler rất bận rộn. Trên mặt trận phía đông, từ Bắc xuống Nam, lần lượt có một đống việc cần phải giải quyết. Cảng Murmansk ở vùng cực Bắc cần phải đánh chiếm. Mỹ đã tiếp máu rất nhiều cho Liên Xô từ nơi đó. Leningrad cần phải hạ gục. Vây hãm lâu như vậy mà vẫn chưa xong. Chẳng lẽ đế chế lại không cần thể diện sao? Những vị trí lồi lõm đan xen nhau như răng chó ở khu vực trung tâm phải được giữ vững. Sau này, chọn được ngày lành tháng tốt để tấn công Moscow lần thứ hai, vẫn phải lấy những nơi này làm bàn đạp. Pháo đài Sevastopol trên bán đảo Crimea cần phải nhổ bỏ. Đánh mãi rồi, đúng là một cái gai cứng đầu lâu năm. Nơi đây không chỉ là căn cứ của hạm đội Biển Đen, mà máy bay ném bom cất cánh từ pháo đài còn có thể ném bom tới các mỏ dầu ở Romania. Thỉnh thoảng lại chọc vào tử huyệt của con khỉ nhỏ, cách gọi khác ám chỉ Hitler, đau thật đấy. Tuy nhiên những thứ này cũng chỉ là các dự án nhỏ. Đại dự án thực sự là kế hoạch xanh, Case Blue, được chốt lại vào cuối tháng 3. Trong chiến dịch mùa hè năm 1942 của quân đội Đức, trọng tâm không còn là Moscow nữa, mà là khu vực Caucasus ở tuyến phía Nam. Người ta nói rằng, vào cuối năm 1941, con khỉ nhỏ rất lo lắng đã triệu tập cuộc họp với các chuyên gia kinh tế và bộ phận hậu cần. Các nhà kinh tế đã đưa ra kết luận này. Thưa sếp Hu, ám chỉ Hitler, sau khi đội ngũ cố vấn của chúng tôi bấm lộn, không phải là tính toán kỹ lưỡng, nếu nước ta vào năm 1942 không thể kiếm được nguồn dầu mỏ mới, thì toàn bộ cuộc chiến tranh sẽ kết thúc vào năm 1943 mất. Chúng ta không gồng gánh nổi nữa đâu. Gã GMF Hitler nghe xong liền, cũng gần giống với những gì hắn tự tính toán. Đúng lúc Moscow lại là cục xương vừa khắm vừa cứng, tạm thời không dây vào nó nữa. Đi, tiến về Caucasus vớt dầu. Vậy kết luận của các nhà kinh tế có đúng không? Nhìn vào thực tế thì rõ ràng là không. Bởi vì cho dù sau này quân Đức có phải gặm bánh ngô cầm hơi, xe tăng không có thêm một giọt dầu nào, thì cuộc chiến vẫn kéo dài đến tận năm 1945. Hơn nữa còn là tác chiến trên hai mặt trận. Mặc dù dầu thì lúc nào cũng thiếu, nhưng nói rằng năm 1943 sẽ tắt điện hoàn toàn thì vẫn là quá bi quan, quá giật gân rồi. Dù sao đi nữa, việc chiếm đoạt các mỏ dầu ở Caucasus chính là trọng điểm của năm 42. Mỏ dầu Baku lớn nhất cả nước, Liên Xô, nằm ở cực đông Caucasus. Hơn nữa, con đường đi qua đó toàn là núi cao đèo dốc hiểm trở. Vị trí này tàng ẩn thật sự quá tốt. Muốn đánh chiếm nó thì chẳng khác nào lấy mật gấu trong lửa. Khá là đau đấy. Không phải, là khá là khó khăn đấy. Ngày 8 tháng 5 năm 1942, tại cực nam của chiến trường ở Crimea, quân Đức đã nổ phát súng đầu tiên cho chiến dịch mùa hè. Chỉ huy là Manstein lừng danh. Ngày 15 tháng 5, Manstein với thế sét đánh không kịp biết tai đã đánh tan quân đội Liên Xô, chiếm lấy cảng Kerch, cắt đứt mọi viện trợ từ bên ngoài vào Crimea, bắt đầu chuẩn bị những bước cuối cùng để nhổ bỏ Sevastopol. Chỉ 4 ngày sau khi Manstein bắt tay vào việc, vào ngày 12 tháng 5, phía Liên Xô cũng tung chiêu. Đó chính là chiến dịch Kharkov lần thứ 2 nổi tiếng. Nhưng trong 2 năm đầu cuộc chiến, trình độ tấn công của quân đội Liên Xô luôn tỏ ra khá non nớt, thông minh một cách ngây ngô. Sự phối hợp tổng thể cực kỳ kém. Lần này lại quá vội vàng hấp tấp, bước tiến quá lớn để hở sườn, bị quân Đức đánh úp đường lui, vỡ trận tàn tác. 23 vạn người bị bắt làm tù binh, trong khi quân Đức chỉ tổn thất hơn 2 vạn người. Paulus nhờ ứng phó đắc lực trong trận này mà được tặng thưởng huân chương chữ thập sắt hiệp sĩ, chạm đến đỉnh cao danh vọng. Ở đây xin giới thiệu thêm một chút.
Chức vụ ban đầu của Paulus là Phó Tổng Tham mưu trưởng, từng tham gia xây dựng kế hoạch Barbarossa. Tháng 1 năm 1942, Hitler bổ nhiệm ông làm tư lệnh tập đoàn quân số 6. Nhưng trước đó, trong thực chiến, Paulus thậm chí chưa từng chỉ huy một đơn vị cấp trung đoàn nào, có vẻ như hơi thiếu tư cách. Thực ra, gã Ziemev đề bạt ông ta cũng có nguyên do. Đó là muốn dựng nên một tấm gương về sĩ quan cao cấp xuất thân bình dân, tạo động lực cho các sĩ quan cấp thấp, để những sĩ quan xuất thân bình dân này dần thay thế tầng lớp quý tộc Junker. Đám quý tộc đó khó quản quá, toàn không nghe lệnh. Vì thế các bạn thấy đấy, Paulus đặc biệt nghe lời. Sự nghiệp nhà binh này hoàn toàn dựa vào quốc trưởng đề bạt, chắc chắn là cúc cung tận tụy, đến chết mới thôi. Nhưng chớ trêu thay, chính vì ông ta quá ngoan ngoãn, không đủ quả cảm và dũng khí, nên cuối cùng lại hại cả đôi bên. Thôi chúng ta quay lại chuyện chính. Với chiến dịch Kerch và chiến dịch Kharkov, quân Đức thông qua một pha phát bóng ăn điểm và một pha đỡ bóng ăn điểm, trong nháy mắt đã có được khởi đầu như mơ với tỷ số 2-0. Con khỉ nhỏ nheo mắt cười. Gió mùa hè vẫn làm người ta thấy sảng khoái. Nào, tiếp tục tấn công mạnh mẽ, tiếp tục xông lên. Hơn một tháng sau đó lại đánh thêm mấy trận nữa, ví dụ như chiến dịch Wilhelm, chiến dịch Fridericus ở phía Nam. Quân Đức tận dụng sự suy yếu của quân đội Liên Xô sau màn hiến mạng ở Kharkov để tiến công đầy tham lam. Ngày 1 tháng 7, Manstein công phá pháo đài Sevastopol, một trận phong thần, được thăng chức tăng lương lên thống chế lục quân. Nhưng xong việc thì thống chế Manstein lập tập đoàn quân số 11 lập tức bị điều tới Leningrad. Rõ ràng, lực lượng này có thể ở lại phía Nam để tham gia kế hoạch xanh. Rốt cuộc, trọng điểm năm nay của quân Đức nằm ở đâu? Chúng ta nhìn từ góc nhìn của Chúa, còn không hiểu nổi hèn chi Stalin lại bị mở mắt. Sự kiện khiến Stalin mở mắt đó là thế này. Ngày 19 tháng 6, một chiếc máy bay chở tham mưu của quân Đức bị bắn hạ. Trên máy bay có chứa kế hoạch của chiến dịch xanh, bước 1, bước 2, giấy trắng mực đèn rõ ràng, rành mạch. Kế hoạch này được đưa thẳng cho Stalin, nhưng Stalin không tin. Ông ta cho rằng đây là trò thổi phồng, dẫn dắt dư luận của bộ máy tuyên truyền Đức. Ông ta vẫn đinh ninh rằng trọng điểm của quân Đức là Moscow. Tất nhiên, sai lầm này của ông ta cũng có sự nỗ lực của chính quân Đức. Có người nói cơ quan tình báo Đức là đồ bỏ đi, cái này cũng không đúng đầu ở nhà. Kế hoạch Kremlin năm 42 chính là một cú lửa ngoạn mục. Nó đã thành công khiến giới lãnh đạo cấp cao Liên Xô tin chắc rằng Moscow vẫn là trọng điểm của năm 42, vì thế bắt buộc phải đồn trú binh lực hùng hậu ở phương diện Quấn Tây để bảo vệ Moscow. Được rồi, ngày 28 tháng 6, chiến dịch xanh chính thức khai màn. Chúng ta hãy giải thích một chút về chiến dịch này. Do khá phức tạp, nó buộc phải chia làm 4 giai đoạn. Xanh 1 xuất phát từ Kursk đến Voronezh. Xanh 2, cánh quân thứ nhất xuất phát từ Voronezh xuống phía Nam. Cánh quân thứ hai xuất phát từ Kharkov sang phía Đông. 2 cánh quân hội quân tại Milerovo. Xanh 3, cánh quân thứ nhất từ Milerovo đi về phía Đông vượt sông Don. Cánh quân thứ hai từ phía Nam đi qua Rostov thẳng tiến về phía Đông. 2 cánh quân hội sư tại cửa ngõ Stalingrad. Xanh 4, toàn diện tiến vào khu vực Caucasus. Các bạn xem, trong kế hoạch ban đầu này gần như không có chuyện gì liên quan đến Stalingrad cả. Trọng tâm là tiến vào Caucasus, cùng lắm là đến ngoại ô Stalingrad, rồi dùng hỏa lực áp chế, quấy nhiễu giao thống vận tải trên sông Volga mà thôi. Bởi vì đội ngũ tham mưu chắc chắn đã nghiên cứu kỹ rồi. Họ thừa biết nơi này không dễ sơ chút nào. Thành phố này lưng tựa sông Volga, bạn rất khó để bao vây nó. Nó luôn có nguồn tiếp tế, cho nên chỉ cần tạo thế giằng co với quân đội Liên Xô là được rồi. Còn một chuyện nữa là khi chiến dịch xanh vừa bắt đầu, Hitler đã chia cụm tập đoàn quân Nam thành cụm tập đoàn quân A và cụm tập đoàn quân B. Cụm B chủ yếu phụ trách tuyến từ Voronezh đến Stalingrad. Cụm A chịu trách nhiệm tiến sâu vào khu vực Caucasus. Họ phải một lần chiếm đoạt được 3 mục tiêu. Mục tiêu nhỏ là mỏ dầu Maykop, mục tiêu trung bình là mỏ dầu Grozny và mục tiêu lớn là mỏ dầu Baku. Lúc này, tư lệnh cụm tập đoàn quân trung tâm năm ngoái là Von Bock, người đã bị cách chức và vừa được tái bổ nhiệm làm tư lệnh cụm tập đoàn quân Nam, đã phản đối kịch liệt. Ông ta nói, sếp ơi,
Chiến dịch xanh phức tạp thế, vốn dĩ tài nguyên đã không đủ rồi, giờ lại chia tách thành A với B thì làm sao mà đủ lực nữa. Nhưng phản đối vô hiệu. Đừng nói nhảm nữa, làm ngay đi. Kế hoạch xanh vừa rồi nghe hoa cả mắt, để tôi phân tích sơ qua cho mọi người. Tập đoàn quân số 6 của Paulus thuộc cụm tập đoàn quân B ban đầu có nhiệm vụ tương đương với việc yểm trợ sườn cho cụm A hành quân. Lấy một ví dụ thế này, cụm A muốn đột phá vào khu vực trung lộ Caucasus để lên rổ, thì nhiệm vụ ban đầu của cụm B là hỗ trợ yểm trợ tách người, pick and roll hoặc screen, chặn các cầu thủ phòng ngự của Liên Xô lại, không cho họ tham gia phòng thủ. Kết quả cuối cùng là B lao thẳng vào thành phố quyết chiến, chẳng khác nào ông làm nhiệm vụ yểm trợ lại hăng máu quá, lao vào đánh nhau tay đôi với cầu thủ phòng ngự đối phương, rồi bị trọng tài thổi lỗi kỹ thuật cho cả hai bên. Cuối cùng, pha lên rổ của đồng đội A cũng hỏng bét. Mục tiêu của ông là gì? Ông quên mất mục tiêu rồi thì còn đánh đấm cái gì nữa? Tôi thấy nhiều người nói Stalingrad quan trọng lắm, nào là vùng đất quân sự bắt buộc phải tranh giành. Đúng là quan trọng thật. Nút giao thông trên sông Volga, các nhà máy hiện đại, hào quang của vị thống soái tối cao, lại còn là thành phố Tân Nhất Tuyến, thành phố mới nổi hàng đầu, đang đả đi lên. Bạn bảo có thể không quan trọng sao? Nhưng vấn đề là Liên Xô có đầy thành phố quan trọng đấy thôi. Leningrad không quan trọng à? Rostov không quan trọng à? Pháo phản lực Katyusha được chế tạo tại nhà máy ở Voronezh, còn xe tăng T-34 thì được thiết kế bởi nhà máy Komintern ở Kharkov. Thành phố nào mà chẳng có tuyệt kỹ riêng. Thực tế là với Liên Xô, căn bản chẳng có chuyện vô tư muốn giữ cái nào hay bỏ cái nào, mà là giữ được cái nào thì giữ cái đó. Chứ trước đây Kiev, Kharkov, Smolensk họ không muốn giữ sao? Là do giữ không nổi đấy chứ. Miễn là nơi này còn thủ được, không bị cắt đứt tiếp tế thì cứ thủ và thi gan tiêu hao với họ. Cho dù dùng chiến thuật thêm dầu, đưa quân vào nhỏ giọt cũng được chứ sao. Dù gì người Liên Xô cũng đông hơn người Đức, xem ai thi gan được với ai. Đã đến nước này thì cứ chơi thôi. Nhưng phía Đức thì ngược lại, lẽ ra phải tránh việc đâm đầu vào những cứ điểm kiểu này. Tất nhiên, vị trí địa lý của Stalingrad vẫn vô cùng quan trọng. Tôi nghĩ chắc chắn đáng để đánh. Nhưng có đáng để tất tay hay không thì lại là chuyện khác. Trong thực chiến, giai đoạn xanh 1 và xanh 2 tiến triển cực kỳ thuận lợi, đơn giản hơn dự tính. Cụm tập đoàn quân A và B tiến về hướng Đông Nam và hướng Đông, gần như đã bao vây tiêu diệt toàn bộ quân Liên Xô ở vùng Donbass. Đến ngày 12 tháng 7, quân Liên Xô ở khu vực Milerovo cũng tàn vỡ toàn diện. Cũng chính vào ngày này, suy nghĩ của con khỉ nhỏ Hitler đã thay đổi. Vị quốc trưởng tinh ý phát hiện ra rằng năm nay bắt được ít tù binh hơn mọi khi. Chà, đám người Liên Xô này học được cách bỏ chạy rồi sao? Vì thế, con khỉ nhỏ lệnh cho tập đoàn quân thiết giáp số 4 của Hoth không tiếp tục thực hiện giai đoạn xanh 3 tiến về Stalingrad nữa, mà đổi hướng xuống phía đông nam đi Rostov, giúp cụm tập đoàn quân A cùng bao vây tiêu diệt quân Liên Xô, ngăn không cho họ trốn thoát. Lão tướng Bốc lại một lần nữa phản đối. Ông nói, sếp ơi, sắp xếp thế này có phải quá lý tưởng hóa rồi không? Lời phản đối vô hiệu. Tôi còn chưa nói hết mà sếp. Khỏi cần nói nữa, ông bị sa thải. Đổ giả khú lầm lăng nhăng. Tao là sếp của mày hay mày là sếp của tao? Gã Jemev Debatwicz làm tư lệnh cụm tập đoàn quân B. Các bạn xem, có phải rất giống với nhiều công ty khởi nghiệp không? Mấy ông sếp luôn cảm thấy nhân viên bên dưới tầm nhìn, vị thế không đủ, không thể hiểu được mình. Mày không triển khai được chứ gì? Được rồi, biến đi, thay đứa nào làm được vào đây. Nhưng thường lại không suy xét kỹ. Cái gọi là làm được chưa chắc đã là người có trình độ cao hơn. Mà chớ trêu thay, chính là những kẻ còn chưa hiểu độ khó cụ thể nằm ở đâu. Hoặc là đám ngựa non háo đá, hoặc dứt khoát là biết thừa không làm nổi, nhưng bản chất là kẻ cơ hội, cốt để ăn lương. Thì đương nhiên hắn sẽ nói, em làm được. Kết quả cuối cùng thường là một mớ hỗn độn. Chẳng thà cái ý tưởng đó bị đám thuộc hạ thuộc phe bảo thủ bóp chết ngay từ đầu còn hơn, đỡ tốn tiền, tốn thời gian. Cho nên đôi khi phải tự vấn lương tâm. Xét về mặt xác suất thì khả năng bạn là Steve Jobs đi trước nhân viên cả một thời đại cao hơn, hay là khả năng cái chỉ thị hiện tại của bạn vốn dĩ đã không hợp lý cao hơn. Công ty tiêu tiền của bạn, bạn là sếp thì phải trung thực với chính mình chứ. Tôi lấy quân đội Đức ra làm ví dụ. Guderian là kiểu nhân viên cá tính, còn Paulus là kiểu nhân viên nghe lời. Năm 1942, Guderian bị cách chức tư lệnh tập đoàn quân thiết giáp số 2.
còn Paulus được thăng chức lên làm tư lệnh tập đoàn quân số 6. Kẻ lên, người xuống, đó chính là hình ảnh thu nhỏ của cả công ty quân đội Đức. Năm 1942, Hitler đã đá đít toàn bộ những thuộc hạ có cá tính, đưa lên một đám ngoan như cún. Cũng không thể nói đám ngoan ngoãn này không có năng lực nghiệp vụ, nhưng so với lứa đầu tiên như Manstein, Guderian v.v. thì không có cửa để so sánh. Kết quả thế nào? Trong phòng họp thì gã GMF sướng thời thời, nhưng cuối cùng là bước chân vào cửa tử, lò hỏa thiêu. Ngày 23 tháng 7, gã GMF ban hành chỉ thị số 45, toàn bộ thuộc hạ thuộc cụm tập đoàn quân B tăng tốc về phía đông, đánh chiếm Stalingrad. Chú ý nhé, đây là lần đầu tiên đưa ra yêu cầu rõ ràng về việc phải đánh chiếm Stalingrad, mà cụm tập đoàn quân B lại vừa mới bị cắt giảm lực lượng thiết giáp. Ngân sách thì bị cắt, mà KPI lại còn bị tăng cao. Tuy nhiên, Wex và Paulus thì sẽ không bao giờ có ý kiến ý cỏ gì đâu. Yêu cầu của sếp thầy luôn đúng, không thành vấn đề. Từ ngày hôm nay, chiến dịch Stalingrad chính thức nổ ra. Sông Đôn chảy từ Bắc xuống Nam đến lưu vực sông Volga thì đột ngột cua gấp, tạo thành một khúc quanh dài và hẹp. Đây chính là khu vực Đại Vịnh sông Đôn nổi tiếng. Điều khiến quân Đức bất ngờ lớn là quân Liên Xô ở giải này chiến đấu cực kỳ ngoan cường, khác hẳn với trước đây, như thể là hai đội quân khác nhau vậy. Một nguyên nhân quan trọng là vào ngày 28 tháng 7, Stalin đã ban hành mệnh lệnh số 227 nổi tiếng. Phàm là đồng nghiệp nào trong lúc đánh trận mà đi muộn về sớm, trèo kéo, lười biếng đều sẽ bị tổ giám sát của Bộ Dân ủy Nội vụ NKVD xử bắn tại chỗ. Cô đọng lại trong một câu, không lùi một bước. Quân Liên Xô trấn thủ ở giải này, đằng nào cũng chết, chỉ còn cách liều mạng thôi. Đây chính là bối thủy nhất chiến, trận đánh dựa lưng vào sông, thực sự. Hai bên huyết chiến tại khu vực khúc quanh sông Đôn suốt một tháng trời mà vẫn chưa phân thắng bại. Lúc này, gã GMF Hitler mới phát hiện tình hình không lạc quan như thế, binh lực không đủ nha. Đành phải tự móc tiền túi ra mà bù lao, lệnh cho tập đoàn quân thiết giáp số 4 của Hoth lại từ phía Nam quay ngược về Stalingrad. Đi về thế này, tốn xăng chết đi được. Có viện binh rồi, Paulus cuối cùng cũng đuổi được quân Liên Xô qua bên kia sông Đôn, sau đó tiếp tục nghiến răng đột kích. Ngày 23 tháng 8, quân đoàn thiết giáp số 14 từ phía Bắc đã tiếp cận sông Volga, cắt đứt liên lạc của tập đoàn quân 62 và 64 với nội địa. Ngày 29, quân tiên phong của Hoth cũng đột kích đến nhà ga ở phía nam thành phố. Trong thời gian này, tập đoàn quân không quân số 4 của Đức đã ngày đêm dội bom siêu to khổng lồ xuống Stalingrad, biến thành phố thành một đống đổ nát xấu xí. Nhưng cũng chính đống đổ nát này đã đắp nên nấm mồ cho chính quân Đức. Cái này gọi là gì? Là tự lấy dây buộc mình. Lúc này, để giải cứu Stalingrad, Stalin đã đặt thêm một chức tối cao ngay dưới chức tổng tư lệnh. Phó tổng tư lệnh chính là Zhukov. Mời ông ấy đến chữa cháy. Zhukov đã lâm thời điều động tập đoàn quân số 24, số 66 và tập đoàn quân cận vệ số 1, lần lượt vào các ngày 3, 5 và 10 tháng 9, tiến hành 3 cuộc đột kích vội vàng vào cánh trái trận địa ngoại vi của quân Đức tại khu vực Kotluban. Mặc dù phải trả cái giá rất đắt mà hiệu quả thu được chẳng đáng là bao, nhưng vẫn kìm hãm được bước tiến của quân Đức vào trung tâm thành phố. Tất nhiên, đây mới chỉ là hiệp 1. Lạ nước lạ cái thôi, chứ quen tay rồi, thì trong 2 tháng sau đó, cánh trái của tập đoàn quân số 6 sẽ còn bị quân Liên Xô gõ cho tơi bời khói lửa thêm vài lần nữa, cho đến khi bị đập tan hoàn toàn. Những ngày này, cả hai bên đều đang khẩn trương điều binh khiển tướng. Ngày 10 tháng 9, Chuikov đến điểm cao nhất toàn thành phố, đồi Mamayev Kugan, đang bị pháo kích tơi bời. Lâm Nguy nhận mệnh làm tư lệnh tập đoàn quân số 62. Sau trận chiến này, ông sẽ được phong tặng danh hiệu Anh hùng Liên Xô. Ngày 12 tháng 9, gã GMF bay đến Ukraine triệu kiến Vex và Paulus, hứa sẽ rút thêm binh lực từ hướng Caucasus để tăng cường cho tập đoàn quân số 6. Cuộc đua bắt đầu. Ngày 14 tháng 9,
quân Đức cuối cùng cũng đột nhập vào nội đô. Zhukov tổ chức đoàn cán bộ của Bộ Tư lệnh triển khai phản kích. Cuộc chiến trong lòng phố đẫm máu bắt đầu từ ngày hôm nay. Hai bên tranh giành từng con phố, từng tòa nhà, từng căn phòng. Đến chiều ngày 14, quân Đức từ nhà ga số 1 lao về phía đông, hướng tới bến phà trung tâm sông Volga. Đây đã là tuyến tiếp thế cuối cùng của quân thủ thành. Nếu bến phà trung tâm bị chiếm, thành Stalingrad sẽ thất thủ hoàn toàn. Tiến trình của chiến tranh thế giới thứ hai cũng sẽ bị viết lại toàn bộ. Ngay tại thời khắc nguy cấp nhất này, viện binh đã tới. Đêm 14 tháng 9, Thiếu tướng Rodimtsev dẫn đầu sư đoàn bộ binh cận vệ số 13 gồm 1 vạn người cập bến bờ đông sông Volga. Do quá vội vàng, trong đó có 1.000 người thậm chí còn không có súng. Hơn nữa, do không có đủ thuyền bè, họ phải chia đợt qua sông. Vừa đặt chân lên bờ đối diện là phát động xung phong ngay. Sau một đêm huyết chiến, cuối cùng cũng nhổ được cái đầu cầu của quân Đức, chiếm lại khu trung tâm, đồng thời giành lại đồi Mamayev Kurgan. Những ngày tiếp theo, tất cả các cứ điểm quan trọng như nhà ga số 1, đồi Mamayev Kurgan đều bị tranh giành đi giành lại. Có khi trong một tòa nhà nát, tầng 3 là quân Liên Xô, tầng 2 là quân Đức, tầng 1 lại là quân Liên Xô, bên ngoài tòa nhà vẫn là quân Đức. Trong tình cảnh như vậy, bạn sống qua được ở nhà bếp thì cũng chưa chắc sống qua được phòng khách. Hầu như mọi người trong tòa nhà này đều nắm chắc cái chết. Do các cuộc không kích đã biến thành phố thành đống đổ nát, nên quân Đức hiện phải đối mặt với 2 bài toán khó. Thứ nhất, trong đống xà bần gạch vụn rất dễ giấu người. Không biết chỗ nào sẽ có một tay lính bắn tỉa đang băng một cái nhắm vào bạn. Có sợ không chứ? Stalingrad cũng được coi là sư huynh của phong trào bắn tỉa lạnh của quân đội Trung Quốc trong chiến tranh Triều Tiên sau này đấy. Quân Đức mỗi bước đi đều như đeo cái đầu lủng lẳng ở thắt lưng. Thứ hai là xe tăng di chuyển cực kỳ khó khăn. Dù sao thì lính tăng cũng tốt nghiệp trường sĩ quan, chứ có phải tốt nghiệp trường dạy nghề lái máy xúc đâu. Họ lái xe tăng, chứ có phải máy xúc đâu mà dọn xà bần. Xe tăng đi chậm như rùa bò, thành bia đỡ đạn, cực kỳ dễ bị làm thịt. Quân Đức rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan. Không xuất xe tăng thì bộ binh quá nguy hiểm, đến cái khiên che chắn cũng không có. Xuất xe tăng thì rõ ràng thiệt hại cực lớn. Đằng nào cũng dở, không dùng tăng thì lỗ người, dùng tăng thì lỗ tiền. Các ông tự tính đi mà làm. Quân Đức không giống quân Liên Xô, xe tăng hỏng còn có thể bổ sung tại chỗ. Trong thành phố có một nhà máy nhất chiến thành danh. Nhà máy đó tên là nhà máy máy kéo Dzyinki. Trong suốt thời gian chiến đấu, đèn điện ở đây vẫn sáng trưng. Làm việc hết công suất, thực sự đã làm nên tên tuổi. Các bạn xem, người ta vẫn tồn tại sừng sững đến tận bây giờ đấy. Khi quân Đức đánh đến ngoại ô, có người đề nghị theo thông lệ thì nên tháo dỡ và di rời các nhà máy trong thành phố đi. Stalin bảo, ê, khoan đã, tại sao phải di rời? Hãy để các đồng chí ấy cứ sản xuất nhiệt tình vào. Chúng ta sẽ tạo ra một tuyến đường tiếp tế ngắn nhất trong lịch sử, thấy sao hả? Thế là những chiếc T-34 lắp ráp tại nhà máy máy kéo vừa lăn bánh khỏi di chuyển, đổ nửa bình dầu là xuất phát luôn. Đằng nào thì tiền tuyến cũng chỉ cách đó có 2 km. Thậm chí còn chẳng thèm sơn phết gì cả. Bạn nhìn thấy một khối xe tăng trắng lốp, màu kim loại thô, ở đằng xa lao tới, đó chính là hàng mới ra lò nóng hổi hôm nay đấy. Các bạn có biết ai lái những chiếc xe tăng này không? Chính là công nhân phân xưởng của nhà máy máy kéo, bởi vì lúc đó lính tăng cũng không đủ nữa rồi. Tự mình chế tạo xe tăng, tự mình lái ra tiền tuyến và cùng hy sinh nơi xa trường với chính chiếc xe tăng của mình. Đây chính là sự lãng mạn thuộc về dân tộc chiến đấu. Zhukov khuyến khích binh lính cố tình áp sát quân Đức, khiến chiến tuyến hai bên đan xen vào nhau như răng lược. Việc này đã tạo ra bài toán khó cho không quân Đức. Hàng loạt máy bay ném bom hạng nặng Heinkel không thể sử dụng được nữa, nếu không sẽ ném bom trúng cả quân mình. Vì thế, quân Đức đành phải huy động toàn bộ máy bay ném bom bổ nhào Junkers 78, tên tiếng Đức lừng danh chính là Stuka. Tất cả Stuka đều phải làm việc theo chế độ 996,
tức là cày ngày cày đêm. Khi bổ nhào, chúng phát ra tiếng rít chói tai khiến người ta rợn tóc gáy. Tuy nhiên, mặc dù cục bộ thì hung tàn, nhưng xét về hiệu quả sát thương tổng thể thì không thể so bì với máy bay ném bom giải thảm tầm cao được. Cho nên, trong tác chiến đô thị, cũng giống như xe tăng, ưu thế trên không của quân Đức đã bị suy giảm đáng kể. Bây giờ, chúng ta hãy tranh thủ ngó qua chiến trường Caucasus một chút. Cụm thập đoàn quân A do List chỉ huy cũng được coi là có sự chuẩn bị kỹ càng mà đến. Từ năm 1941, Hitler đã bắt đầu huấn luyện một lực lượng tinh nhuệ gọi là các sư đoàn sườn cước Gebirgsjäger, chuyên dùng cho tác chiến tại vùng núi Caucasus. Ngày thường họ khổ luyện trượt tuyết, leo núi, bắn súng các kiểu. À đúng rồi, chính là mấy môn thi đấu ở Olympic mùa đông đấy. Trong đội ngũ còn có cả các chuyên gia dầu khí, đinh bụng chiếm được mỏ dầu là khoan khai thác tại chỗ luôn. Ngoài ra còn rất nhiều công binh và công nhân dầu mỏ. Công tác chuẩn bị kể ra cũng chu đáo đấy, nhưng mà hơi tưởng bở rồi. Ngày 10 tháng 8, quân Đức chiếm được mục tiêu nhỏ đầu tiên, mỏ dầu Maikop, nhưng căn bản chẳng múc được giọt dầu nào. Người Liên Xô cũng đâu có ngốc. Trước khi rút lui, họ đã dùng xi măng trám kín các giếng dầu rồi. Đằng nào thì trong thời gian ngắn, các ông cũng chắc chắn không cậy ra nổi. Thôi thì tiếp tục đi tiếp đến trạm kế thử may mắn xem sao. Ngày 25 tháng 8, quân Đức chiếm Mozdok, chỉ còn cách mục tiêu trung bình là mỏ dầu Grozny có 50 dặm nữa thôi. Nhưng mà, ôi thôi, đánh mãi không qua được. Một nguyên nhân quan trọng là Liên Xô đã tăng cường mấy trăm máy bay ném bom ở khu vực gần Grozny. Trong khi đó, đa số máy bay chiến đấu và pháo cao xạ của cụm tập đoàn quân A lại bị điều hết sang Stalingrad rồi. Đúng là họa vô đơn chí. Nguyên nhân thứ hai là thiếu nhiên liệu. Bản thân đi cướp dầu nhưng chính mình lại không đủ dầu để chạy. Khá là châm biếm nhỉ. Không những việc tiến vào vùng Caucasus chỉ có thể đi qua cái nút thắt cổ trai Rostov, vừa xa vừa chậm, mà quân Đức còn không dám đi đường biển từ Crimea, bởi vì hạm đội Biển Đen vẫn còn sờ sờ ra đó. Đây đúng là nhà dột lại gặp mưa đêm. Nhân tiện nói thêm, cầu Kerch mãi sau này mới được xây dựng và Tổng thống Putin đã vui vẻ đi cắt băng khánh thành, chứ năm xưa làm gì có cái thứ này. Nếu không thì Caucasus chưa chắc đã giữ được đâu. List, thống chế Wilhelm List bày tỏ rằng với binh lực và hậu cần hiện tại, muốn tiến thêm nữa chắc chắn là hết phim. Ngày 9 tháng 9, List bị sa thải, còn chưa qua được 6 tháng thử việc nữa. Gã Ziemev, Hitler bảo Kleist và đám còn lại bớt nói nhảm đi, tiếp tục tiến lên. Nhưng cuộc tấn công vào Caucasus thực tế đã nửa sống nửa chết rồi. Đến cái mục tiêu trung bình là Grozny còn chẳng xong, nói gì đến mục tiêu lớn Baku. Chỗ đó dựa vào biển Caspi mà, lấy mật gấu trong lửa đâu có dễ thế. Vấn đề của gã Ziemev năm 42 rõ ràng là bắt cá hai tay, những tay nào cũng yếu. Stalingrad thiếu người, Caucasus càng thiếu người, chẳng cái nào ra hồn cả. Quay lại Stalingrad, ngày 18 tháng 9, chiến dịch Kotluban lần thứ 2 nổ ra. Phương diện quân Stalingrad ở hướng Bắc lại phát động đột kích. Paulus đành phải giật gấu vá vai để chống đỡ. Đà tiến vào trung tâm thành phố lại bị chậm lại. Nhưng đến ngày 25 tháng 9, quân Đức vẫn chiến lại được trung tâm thành phố. Ngày 27, chiếm lại đồi Mamaev Kurgan. Lần này, họ xông vào khu nhà máy ở phía Bắc. Ngay trong khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, viện binh Liên Xô đã đến. Ngày 30, Thiếu tướng Guriev và Thiếu tướng Zolodev dẫn theo sư đoàn bộ binh cận vệ số 39 và 37 của họ cập bến bờ Tây. Hai đơn vị này vốn là lính dù được cải biên, đích thực là thiên binh thần tướng từ trên trời rơi xuống. Quân Đức lại bị chặn đứng, nhưng quân Liên Xô cũng trả giá bằng thương vong cực lớn. 2 tuần sau, cả sư đoàn của Zolodev gần như chẳng còn lại mấy người. Trong giai đoạn tàn khốc nhất của chiến dịch Stalingrad, mỗi người lính Liên Xô trung bình chỉ sống được 24 giờ. Tức là, tính từ khoảnh khắc đặt chân lên bờ Tây sông Volga, tuổi thọ ước chừng chỉ còn lại 1 ngày. Một ngày này chính là toàn bộ phần đời còn lại của anh ta. Đúng là một ngày chính là một đời. Đôi khi tôi tự hỏi, khi chúng ta lâm chung và nhớ lại cuộc đời mình, liệu có cảm thấy cả cuộc đời này cũng giống như vỏn vẹn một ngày hay không? Một ngày hay một vạn ngày, suy cho cùng cũng chẳng khác biệt là bao.
Sinh ra trong thời loạn, đã không thể sống một cuộc đời bình yên, thì hãy chết một cái chết vinh quang. Giai đoạn này nổi tiếng nhất chính là hộ dân cứng đầu số 1 của Stalingrad, tòa nhà Pavlov. Đó là ngày 27 tháng 9, trung sĩ Pavlov dẫn một tiểu đội đánh chiếm một tòa nhà chung cư. Nhờ đó, anh giành luôn quyền đặt tên cho tòa nhà này. Trong suốt 58 ngày sau đó, bất kể quân Đức phải trả giá đắt đến mức nào, tòa nhà Pavlov vẫn sừng sững không thể bị đánh hạ. Đây chính là phiên bản Liên Xô của trận bảo vệ tứ hành kho, cộng thêm phiên bản đô thị của địa đạo chiến và địa lôi chiến, lại cộng thêm cả sự bảo kê của màn đạn pháo từ bờ bên kia sông. Trong chiến dịch Stalingrad, quân Liên Xô đặt toàn bộ pháo binh ở bờ đông sông Volga. Chỉ cần các trạm quan sát pháo binh như tại tòa nhà Pavlov báo một tọa độ, lập tức pháo hỏa sẽ trút xuống như mưa để chào hỏi quân Đức. Vì vậy, càng đến gần sông Volga, hỏa lực mà quân Đức phải hứng chịu càng dày đặc. Vậy nếu một lượng lớn quân Đức đã tràn vào trong tòa nhà thì sao? Trong phần kết của bộ phim Stalingrad có một đoạn thế này. Người lính báo tọa độ của chính mình cho bờ bên kia. Pháo binh hỏi lại, tôi hơi nghi ngờ đấy, đó là trận địa của quân ta mà. Người lính trả lời, đúng vậy, nhưng kẻ thù đã lên lầu rồi. Pháo binh đáp, hiểu rồi, tôi hoàn toàn hiểu rồi, vĩnh biệt người anh em. Ngày 4 tháng 10, quân Đức chiếm nhà ga. Ngày 16 tháng 10, hai bên giao tranh ác liệt tại nhà máy pháo binh Barikady, chỉ còn cách sở chỉ huy tập đoàn quân 62 đúng 320 mét. Đúng lúc này, trung đoàn tiên phong thuộc sư đoàn bộ binh 138 của đại tá Lyunikov đã đến, lập tức lao vào cuộc chiến bảo vệ nhà máy pháo binh. Quân Đức vẫn chưa đánh được tới bờ sông Volga. Gã Ziemev, Hitler, thực sự đã phát điên rồi, máu dồn lên não. Chúng ta hãy xem số liệu một chút. Giữa tháng 7, cụm tập đoàn quân A có 60 sư đoàn, cụm tập đoàn quân B có 38 sư đoàn. Nhưng đến cuối tháng 9 thì sao? Cụm tập đoàn quân A chỉ còn lại 29 sư đoàn. Toàn bộ số còn lại đã bị điều sang khu vực Stalingrad. Cụm tập đoàn quân B lúc này đã phình to lên đến 80 sư đoàn. 80 sư đoàn đấy, đã khô máu đầu tư vốn liếng đến thế rồi mà vẫn không đánh hạ được. Caucasus thì coi như hết phim rồi. Nếu Stalingrad mà không giải quyết xong nốt thì năm 42 đúng là lỗ trồng vó, mất trắng. Stalin rất lành trí, vừa thấy gã Ziemev, Hitler hơi hăng máu, ông liền tu một ngụm vodka, cũng giả vờ hăng máu theo. Nào, chơi thì chơi, chúng ta chơi một ván tất tay, show hand xem thắng thua. Thành phố này tên là Stalingrad đấy, bọn ta sẽ sống chết với các người đến cùng. Rồi ông để mặc cho cánh truyền thông tha hồ thổi phồng. Ví dụ như thần súng bắn tỉa Vasily Zaitev lừng danh ấy. Chẳng phải có phóng viên chiến trường chuyên viết bài dài kỳ tuyên truyền sao? Chắc chắn là có thêm mắm dặm muối rồi. Nào là hôm qua Vasily thịt được 5 tên, hôm nay lại xử được 7 tên. Chà, săn đầu phát xít cứ như đi săn thỏ rừng ấy nhỉ. Còn cả BBC, báo The Times, mấy đội quân truyền thông của phe đồng minh nữa. Tháng 10 năm đó, họ đồng loạt dẫn dắt dư luận trên toàn cầu. Nào là Hitler đã là nỏ mạnh hết đà rồi, Stalingrad chắc chắn sẽ trở thành nấm mồ chôn chủ nghĩa phát xít. Mà nói đi cũng phải nói lại. Gã Ziemev, Hitler, ép Paulus phải tăng cường tấn công dữ dội hơn, tranh thủ trước khi mùa đông đến phải tất tay để gỡ gạc vốn liếng. Cuối tháng 10, chiến dịch Kotluban lần thứ 4 ở cánh Bắc nổ ra, nhưng hiệu quả vẫn chẳng thấm vào đâu. Lần này Paulus thậm chí còn chẳng thèm gửi quân đi cứu viện. Thực sự là lực bất tòng tâm rồi, không lo xuể nữa. Bởi vì trong thành phố, hai bên đang bày ra thế trận một bất một còn tại khu vực nhà máy.
chủ yếu xoay quanh 3 khu vực: nhà máy pháo binh Barricadi, nhà máy thép tháng 10 đỏ Red October và nhà máy luyện kim. Mắt thấy nhà máy tháng 10 đỏ sắp bị chọc thủng, ngày 27 tháng 10, Chuikov lại nhận được viện binh. Đại tá Sokolov dẫn theo 6.400 quân của sư đoàn bộ binh 45 đến trình diện, chặn đứng quân Đức. Paulus cũng phải vò đầu bứt tai. Sao cứ mỗi lần đến thời khắc then chốt lại lòi ra một nhóm nhỏ đến chặn đứng chúng ta thế nhỉ? Ê, có phải bọn chúng đang đùa giỡn với chúng ta không? Chỉnh đốn lại đội ngũ vài ngày, đến ngày 11 tháng 11, Paulus phát động cuộc đột kích cuối cùng trong đời ông ta. Mật danh hành động, quyết chiến ngày Song Thập Nhất, 11 tháng 11. Quân Đức tập kết 5 sư đoàn bộ binh, 2 sư đoàn thiết giáp, 2 tiểu đoàn công binh chiến đấu, Pioneer, để mở cuộc tấn công tổng lực. Mức độ khuyến mãi, cường độ tấn công đúng là lớn nhất trong năm. Trong vòng một ngày, quân đội hai bên giành giật từng cái phân xưởng, diễn ra những màn chém giết tàn khốc dị thường. Đây là cuộc đấu tranh cuối cùng, đoàn kết lại để đến ngày mai. Lời bài hát quốc tế ca. Mặc dù có một toán quân Đức một lần nữa đã xung phong được tới bờ sông Volga, nhưng đó đã là nỏ mạnh hết đà. Binh lính kiệt quệ, không còn chút sức lực nào để bước thêm dù chỉ một bước. Ngày hôm sau, Paulus buộc phải ngưng tấn công, lại một lần nữa gạt nước mắt, rơi vào thế giằng co với quân Liên Xô. Mũi họa ngầm của quân Đức chính là sườn phía Bắc kéo dài dằng dặc, từ Voronezh đến Stalingrad, tổng cộng 350 dặm, đã không còn bất kỳ đơn vị quân Đức nào trấn thủ. Đành phải dùng hàng kém chất lượng để bù vào, chám vào đó quân đội của các nước chư hầu. Từ Bắc xuống Nam lần lượt là Tập đoàn quân số 2 Hungary, Tập đoàn quân số 8 Italy và Tập đoàn quân số 3 Romania. Đám đàn em này làm màu, tạo dáng thì được, chứ nếu đánh nhau thật với quân Liên Xô thì chắc chắn là không có cửa. Ngay từ cuối tháng 9, Tổng tham mưu trưởng Hander đã cảnh báo rằng sườn bên này kéo dài quá, nguy hiểm quá, nên rút toàn quân về khu vực khúc quanh sông Don. Kết quả thì không cần nói, các bạn cũng đoán được. Ông ta bị cách chức. Do áp lực công việc quá lớn trong năm 1942, gã GMF Hitler cuối cùng cũng lộ rõ bộ mặt thật của chứng rối loạn hưng cảm. Hở ra là chửi bới, đuổi người. Sa thải, sa thải, sa thải, fire, fire. Cũng xuất thân là một người đam mê vi thao tác, quản lý chi tiết vụn vặt. Nhưng Stalin năm 1942 lại thể hiện một bộ mặt lão luyện hơn hẳn. Ông trao toàn quyền cho các tướng lĩnh dưới quyền, còn mình thì đi làm chính trị. Nào là đòi Anh Mỹ viện trợ tài nguyên, nào là hối thúc mở mặt trận thứ hai. Về mấy khoản đó thì Stalin nói chuyện cứ phải gọi là đi vào lòng người. Thế mới đúng chứ. Làm chính trị chẳng phải quan trọng hơn việc soi mói chỉ đạo đánh đấm từng tí một sao? Tất nhiên, việc bổ nhiệm nhân sự cấp cao thì sếp vẫn phải tự tay nắm. Ngày 28 tháng 9, nhân sự tuyến phía Nam được đại cải tổ. Phương diện quân Stalingrad đổi tên thành phương diện quân sông Don, tư lệnh là Trung tướng Rokossovsky. Phương diện quân Đông Nam đổi tên thành phương diện quân Stalingrad, tư lệnh là Thượng tướng Yeryomenko. Tập đoàn quân cận vệ số 1 mở rộng thành phương diện quân Tây Nam, tư lệnh là Trung tướng Vatutin. Phó Tổng tư lệnh tối cao Zhukov và Tổng tham mưu trưởng Vasilevsky bắt đầu bí mật nghiên cứu kế hoạch phản công. Đến giữa tháng 11, lực lượng phản công cuối cùng cũng chuẩn bị xong. Ở hai phía Nam Bắc Stalingrad đã tập kết 3 phương diện quân, 1,1 triệu quân, 15.500 khẩu pháo, 1.463 xe tăng, 1.350 máy bay. Thế nên các bạn xem, binh lực, bản gốc đọc nhầm là bệnh án, của quân Liên Xô đâu có thảm hại như những gì nhìn thấy bên trong thành Stalingrad đâu. Đây thực sự là một ván cờ rất lớn đấy. Tuy nhiên, nghe nói là Chuikov không hề được thông báo về việc này. Có lẽ cấp trên cho rằng ông ấy chưa cần biết chuyện của ngày mai. Ông ấy chỉ cần toàn tâm toàn ý sống sót qua mỗi ngày hôm nay là được rồi. Bây giờ, chúng ta hãy nhìn lại những gì quân Đức đã trải qua trong nửa cuối năm 1942 nhé. Lúc đầu thì thuận buồm xuôi gió, muốn gì được nấy. Về sau càng đánh càng khó, rồi 2 tháng sau tính sổ lại, ôi thôi,
không lãi mà còn lỗ ngược. Sau đó, lại vội vàng muốn gỡ vốn, tăng thêm đầu tư. Lần nào cũng tưởng sắp thắng đến nơi rồi, thì viện binh địch lại đến, lại không thắng nổi. Ê, cái này chẳng phải là mô hình lừa đảo mổ lợn, tức cờ bạc bịp tiêu chuẩn sao? Cứ thế, tập đoàn quân số 6 này lún ngày càng sâu vào cái bẫy mổ lợn tại Stalingrad. Cuối cùng ngày này cũng đến. 19 tháng 11, chiến dịch phản công của quân Liên Xô bắt đầu. Mật danh chiến dịch Sao Thiên Vương. Gớm, đặt cái tên sang chảnh thế làm gì, cứ gọi toẹt ra là chiến dịch mổ lợn cho xong. Trong bão tuyết mịt mù, phương diện quân Tây Nam của Vatutin, bản gốc đọc nhầm là Đường Đi, đã tiên phong nổ súng đột kích. Tập đoàn quân số 3 Romani chịu trách nhiệm bảo vệ sườn cho tập đoàn quân số 6, do thiếu vũ khí chống tăng trầm trọng nên chỉ trong vòng 1 ngày đã bị chọc thủng. Đồng thời, phương diện quân sông Đôn của Rokossovsky thực hiện đòn đột kích bổ trợ, cắt đứt liên lạc giữa quân Đức ở vùng sông Đôn với quân Đức ở Stalingrad. Ngày hôm sau, 20 tháng 11, phương diện quân Stalingrad của Yeryomenko cũng chuyển sang phản công ở phía nam, chọc thủng phòng tuyến của quân Rumani trấn thủ khu vực này. Phòng tuyến của tập đoàn quân số 4 Romania bảo vệ sườn phía nam. Ngày 23 tháng 11, phương diện quân Tây Nam và phương diện quân Stalingrad hội quân tại Kalak, hoàn thành việc bao vây Stalingrad. Tổng cộng 27 vạn quân trục bị vây hãm, nhốt vào rọ. Bây giờ, sàn giao dịch bắt đầu mổ lợn. Một khoản vốn khổng lồ bị kẹt cứng, không rút ra được. Gã ria mép, Hitler, vừa lo lắng, vừa xấu hổ và giận dữ. Thực ra, từ ngày 21 tháng 11, Paulus đã xin phép phá vây. Nhưng Hitler lập tức bác bỏ, bắt ông ta phải tự thủ. Bởi vì nếu phá vây, trên đường đi chắc chắn sẽ tổn thất một lượng lớn quân. Thứ hai là phần lớn trang bị hạng nặng cũng phải vứt bỏ. Nói trắng ra, dùng cách phá vây thì chỉ rút được một phần nhỏ vốn về thôi. Thế thì Hitler chắc chắn không chịu rồi. Phải biết rằng, lúc này, gã Ziemev đã là một gã trung niên sa đọa nghiện cờ bạc hơn nửa năm rồi. Hắn còn lý trí gì nữa đâu. Hắn không những không cắt lỗ, mà ngược lại còn tố thêm, đáp bổ đao, cược thêm ván nữa. Hắn cược rằng có thể cứu được toàn bộ tập đoàn quân số 6 ra ngoài, một ván về bờ. Thế là cùng ngày hôm đó, gã Ziemev gọi điện cho Manstein, đang ở tận Leningrad. Thống chế Man, ông xem có cứu được không? Cái đó còn tùy tôi có bao nhiêu binh lực chứ ạ? Sếp cấp cho ông 4 sư đoàn thiết giáp đủ quân số, cộng thêm 6 sư đoàn bộ binh nữa. 4 sư đoàn thiết giáp đủ quân số á? Thế thì đương nhiên là cứu được rồi. À, nhưng mà... Vậy ý ông là Paulus không cần phá vây chứ gì? Chắc chắn rồi, cứ để hắn ở yên đó. Mà thôi, tôi có việc bận, cúp máy trước đây. Mai nhớ đến sông Đôn đi làm nhé. Thống chế Man là nhất đấy. Alo, tút tút. Ngày 27 tháng 11, cụm tập đoàn quân sông Đôn của Đức được thành lập. Tân tư lệnh Manstein vừa đến nơi, nhìn một cái. Kìa, đâu có giống như lời đồn. Đầu ra 4 sư đoàn thiết giáp đủ quân số. Chỉ có quân đoàn thiết giáp 48 tàn tạ với vỏn vẹn 20 chiếc xe tăng, cùng 2 sư đoàn bộ binh, phiên hiệu 162 và 294. Có tí đồng nát sắt vụn này mà đòi chọc thủng vòng vây sao? Quả nhiên bị sếp lừa rồi. Đành phải nhắm mắt đưa chân mà xông lên, vừa đánh vừa đợi viện binh. Mật danh chiến dịch Bão mùa đông, Winter Storm. Vốn dĩ còn có thể kiếm thêm chút viện binh, nhưng đúng là họa vô đơn chí. Lúc này, tại khu vực Rzhev ở miền Trung, Zhukov lại phát động bản chị em của chiến dịch Sao Thiên Vương, đó là chiến dịch Sao Hỏa, Operation Mars. Thế công của bà chị này còn mãnh liệt hơn cả ông em Sao Thiên Vương. Gã Ziemev, Hitler cũng bị làm cho sứt đầu mẻ chán. Tuy nhiên, bất luận thế nào thì vào đầu tháng 12, thống chế Man, Manstein vẫn rất nỗ lực, đội bão tuyết mịt mù hung hục lao lên. Vậy Paulus có thể cầm cự được bao lâu? Thực ra điều này liên quan mật thiết đến việc tiếp tế có đến nơi hay không.
Tư lệnh không quân Göring đã vỗ ngực đảm bảo tiếp tế đường không thành vấn đề. Nhiều người nói vì ông ta chém gió nên lỡ việc lớn. Nhưng ngẫm kỹ lại, chắc chắn vẫn là ý của gã Ziemev thôi. Hitler bảo phải tử thủ, thì Göring bảo đảm bảo tiếp tế được. Nếu Hitler bảo phá vây, thì ông ta chắc chắn sẽ bảo đảm yểm trợ được. Mấy người này ấy mà, chung quy lại toàn lựa lời sếp thích nghe mà nói. Trên thực tế, mức tiếp tế tối thiểu mà tập đoàn quân số 6 cần mỗi ngày là 300 tấn. Nhưng từ ngày 1 đến ngày 12 tháng 12, trung bình mỗi ngày chỉ vận chuyển được hơn 90 tấn. Ngay từ đầu đã là chi phiếu khống rồi. Hơn nữa, theo thống kê của chính quân Đức, trong giai đoạn này đã có 488 máy bay vận tải và máy bay ném bom cải biên bị bắn rơi. Khoản đầu tư bổ sung đầy cố chấp này càng khiến quân Đức vốn đã chẳng dư giả gì lại càng thêm khốn đốn. Tuyết thượng ra xương. Phía Liên Xô cũng có chuyện đau đầu. Đầu tiên, họ vốn tưởng chỉ vây được hơn 9 vạn quân. Kết quả cuối cùng phát hiện vây chúng 30 vạn. Con lợn này béo quá, một nhát không diệt thịt ngay được. Vốn dĩ họ còn lập ra một bản anh em của chiến dịch Sao Thiên Vương, gọi là chiến dịch Sao Thổ, Operation Saturn. Nhiệm vụ của ông anh Sao Thổ này là sau khi Sao Thiên Vương xong việc, sẽ vu hồi ở phạm vi rộng hơn để chiếm Rostov, hốt trọn ổ luôn cả cụm tập đoàn quân A ở Caucasus. Vậy là đầu tháng 12, quân Liên Xô phải làm cùng lúc 3 việc: mổ lợn, tiêu diệt quân bị vây, đả viện, đánh quân cứu viện, chuẩn bị chiến dịch Sao Thổ. Nhiều dự án quá, toàn thể nhân viên có tăng ca cũng làm không kịp. Ngày 9 tháng 12, Vasilevsky chốt hạ, gộp dự án 2 và 3 lại, đổi tên thành chiến dịch Sao Thổ nhỏ, Operation Little Saturn. Trước mắt phải chặn đứng Manstein đã. Quay lại nói về quân Đức, ngày 19 tháng 12, quân đoàn thiết giáp số 57 đã đột kích đến vị trí cách vòng vây chưa đầy 30 dặm. Nhưng quân Liên Xô cũng đã vây kín rồi. Bản thân quân cứu viện cũng có nguy cơ bị úp sọt. Manstein lo sốt vó, giục Paulus mau phá vây đi. Còn có một mẩu đường thế này, ông bắt cái taxi đi là tới nơi rồi mà. Nhưng Paulus từ chối. Ông ta bảo, người anh em à, tiền đi taxi cũng chẳng còn đâu, hết nhiên liệu. Với lại sếp không cho phá vây. Manstein bảo, giờ là lúc nào rồi mà ông còn lo sếp cho hay không? Thôi toang rồi, quân Liên Xô ập đến rồi, tôi té trước đây. Hẹn kiếp sau gặp lại nhá người anh em. Thế là ông ta chuồn thẳng. Lần này thì tập đoàn quân số 6 bị vây coi như hết nước chấm. Tháng 1, tranh thủ lúc Paulus còn đang cầm cự, gánh tim, Hitler cuối cùng cũng rút được cụm tập đoàn quân A khỏi Caucasus. Bận rộn cả buổi, cuối cùng cũng chỉ là công cốc. Ngày 10 tháng 1, phương diện quân sông Don của Rokossovsky phát động cuộc tấn công cuối cùng vào Stalingrad. Mật danh chiến dịch, cái vòng, Operation Ring. Ngày 1 tháng 2, Paulus dẫn tàn quân đầu hàng. Chiến dịch Stalingrad cuối cùng cũng kết thúc. Hai bên tham chiến 5 triệu người, thương vong tổng cộng 2 triệu người, trở thành trận chiến có số người chết cao nhất trong lịch sử cận đại nhân loại. Về phần tổng kết chiến dịch Stalingrad, bài xã luận năm xưa Chủ tịch Mao viết cho báo Giải phóng thực sự là một mũi tên trúng đích. Sinh mệnh chính trị và quân sự của các nước phát xít như Hitler, ngay từ ngày đầu ra đời, đã được xây dựng trên sự tấn công. Khi tấn công chấm dứt, thì sinh mệnh của hắn cũng chấm dứt. Trận Stalingrad sẽ làm ngưng trệ cuộc tấn công của chủ nghĩa phát xít. Trận chiến này mang tính quyết định. Tính quyết định này quan hệ đến toàn bộ cuộc chiến tranh thế giới. Trận chiến này không chỉ là bước ngoặt của chiến tranh Xô-Đức, thậm chí còn không chỉ là bước ngoặt của cuộc chiến tranh chống phát xít thế giới lần này, mà là bước ngoặt của cả lịch sử nhân loại. Đoạn văn này được viết vào ngày 12 tháng 10 năm 1942. Lúc đó hai bên Xô-Đức vẫn ở thế giằng co quyết liệt, nước sôi lửa bỏng. Nhưng Chủ tịch đã dự ngôn được tất cả. Cho nên, luận về tầm nhìn chiến lược, đệ nhất nhân toàn cầu thời đại đó vẫn là Chủ tịch nhà ta thôi. Được rồi, phần giải mã chiến dịch Stalingrad đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã quan tâm và like. Hẹn gặp lại trong các video sau. Đấy, các bạn thấy không? Chiến trường Stalingrad khắc nghiệt không chỉ bởi bom đạn, mà còn bởi cái nắng chói chang phản chiếu trên nền tuyết trắng xóa. Lính Đức năm xưa bị cái lóa mắt của tuyết làm cho mất phương hướng, chẳng biết đâu mà lần. Thời này anh em mình tuy không phải đi đánh trận, không phải nằm hâm tuyết, nhưng bước ra đường giữa cái nắng gắt gao hay tia UV độc hại thì đôi mắt cũng dễ toang như tập đoàn quân số 6 vậy.
Đừng để đôi mắt của bạn rơi vào thế bị động. Xin giới thiệu giải pháp tác chiến mọi địa hình, kính đổi màu thông minh. Cơ chế hoạt động cực nhạy. Ở trong nhà thì trong kính trong suốt, nhìn tri thức, hiền lành như Paulus lúc chưa bị vẩy. Nhưng vừa bước ra nắng, gặp tia UV là kính lập tức chuyển màu đen ngầu, bảo vệ mắt cực gắt, trông dũng mãnh y hệt tướng Chukov. Tốc độ chuyển màu nhanh hơn cả tốc độ xe tăng T-34 xuất xưởng, chỉ mất vài giây để thích nghi với môi trường ánh sáng. Bảo vệ toàn diện, chắn tia UV, chống chói lóa, giúp anh em nhìn xa trông rộng, không sợ bị đánh úp bởi đèn pha xe ngược chiều hay ánh nắng gay gắt. Đầu tư cho đôi mắt là khoản đầu tư không bao giờ lỗ vốn, không bao giờ bị kẹt vốn như gã GMF đâu nhá. Link sản phẩm xịn sò tôi để ngay dưới phần mô tả. Anh em bấm vào trang bị ngay một chiếc để bảo vệ cửa sổ tâm hồn, còn giữ mắt sáng để xem tiếp các video sử thi hào hùng lần sau chứ. Chốt đơn đi, đừng để đến lúc mắt mờ chân chậm mới hối hận.